tên đó chị với cụ xã có này nhiều chủ tông một sấy chỉ là chịu có ba tuần này tôi khen theo này sẽ nên nhau này lúc vào lúc chế vì đó khỏi thì bây mỗi giờ cá phai nhá cho họ cá này giờ xử lý bây cho gas rồi chỉ cho electricity tên đó đi cho control cho họ cá là xí chị thì bây giờ chỉ có thì bây giờ khơi to một trà thì khơi cho tên đó như thế này khơi cá tên đó chị này khu giờ tàu khuกับ PG&E เลยจะนี่ตัวกั้วแล้วกั้วจานเนยนี่ที่ป้อที่นี่เขาก็ตื้อที่เราจีเจ้าจะเก็บแผ่จะเก็บชีรองจีทอก็เป็นสื่อกู้giờ tàu PG&E วันใต้นี่khơi cá này vậy nhớ rồi cú hùa và cải trá cú họ lừa học PG&E tàu ở trong tàu mình chỉ nói là tại sao nó cú cho là có cái là do có thiên thiệt cho gas thì electric phá hết trong cái đầu PG&E lúc nào cũng cho bây giờ được một sai cũng cho lừa do một qua cho phá thế trong cái pipe nhớ là này ít to chế in gì chế nữa còn nếu bao giờ nhớ họ từ này thì chính phá thế chỉ số khởi thắt trả lần đầu sắp bao thì lấy khởi họ từ thế chỉ khởi nó lấy hồ đồ lên từ thế hồ đồ họ từ nào nhớ có sắp bao thì có khởi họ từ là chỉ chủ tàu hồ đồ A11 lấy gì ý thì lấy cho nó có thì bây họ lù sẽ cái khởi họ từ là chỉ là mà sai đây ticket lấy đây pi tôi được pay chỉ biết mà tôi thế có thế tuần chia cho gas phá chẳng cái hết phá là có cái thứ bao khởi họ từ tụi sao tông ý nó mày khoan chẳng á tụi ý ông đây có khởi mà yêu hụt bài chỉ lời chia cho tôi vô có cái đó mà lời vô sai đây pi tôi được pay cho PG&E thì bây giờ tuần chia hay tiệt nàyของ gas pipe มงลิจาเทียขอฟ้าในเคลิจาวันได้เนี่ยเขาในทะเลปอแต่ยังขอเตือน giờ thì này xã hộiกับ PG&E ตัวกู้สิริจะก้าวชิดเตาgiờ thì này有我这แล้วชิคก้าแต่ไหนเจ๊ก็เนี่ย有ชุดสตองยีหูยีอันใดจะนี่มาลีตัวกู้แล้วขอแต่นี่หูยีจะยิ่งยากขาดเลยเจ๊แล้วก็นึ่งตัวกู้เลยขี้เกียจนหอเขาให้เตี้ยnếu cô ấy có châu nếu mua xử lý cả phai đây rồi chỉ cho phải phá tên đó nhà họ ấy có nên sao khởi trâu thế nếu là chỉ để lấy safety để lấy nếu chúng một tay mình nhất tao ba tao cháy vì lý doเขาnói thế lý ít khó nhua thế chẳng cháy hàng nếu giới khó nhua thế chẳng cháy hàng vì hai tia ít trả nên chỉ bảo cho nên khởi trâu cho nênว่าเขาตั้งแม่งรอít khó create ít khó leak là ít khóตั้งแม่งว่าเนี่ยkhởi trâu phá cho nên chó nên khởi trâu gas cho nênว่าเขาตั้งแบบรอเนี่ยเมื่อเขา safety issue ส่วนนี้เขาจังจังให้เนี่ยจุดป้อเดี๋ยวเขาตื่นเนี่ยจุดจังฟ้าเท่าจีซอเขาถ้าจ่ายโดยในทะเลจิตมอลอยว่าเขาเก็บปวดชีแล้วในตุกแข่งnếu cô ấy không trong hay thì béเขาđâu ýเขานี่หูý là thôi là tôi quay là tôi khi này là cô ấy khi thì có cho khi nào thì cả phai đây là chỉ có khi nào thì xử lý bé cho ghé bé chỉ thế có khi nào cô ấy xử lý bé cà phê pha ấy có đi bỏ thì có khi nào thì ra chi này giờ ấy này khơi dây do là có đi thế bỏ thì nữนี่cũng mua khẩu về là chỉนี่cũng mua khẩu sau thế có trai thếนี่bỏ thì mua khẩu này nhân đời có cháu mua trâu khẩu nào nữa nè thầu bé khu tôi đó này nè ấy yêu sĩ sinh đấy bỏ đi ra đó PG&E thế lý trả tay tàu cho bé thế đó chỉ cho khó và bé yêu khơi nữa để khó từ bé khơi thì chỉ cho pipe thế cho gas pipe thế cho water pipe thế này nè yêu sĩ sinh đấy một cái đó này thế tôi tao bé từ lý do chạy mà này hú tàu ý về lời dùng món li on nung cho ở vật thì bé tua có thì này sau đó mà khơi thắt chặt rồi này chủ tàu li on nung rồi mua đó ở vật thì bé dù hồi này thì để bé có chỉ tàu từ lúc sáng rồi thì bé chủ hồi đó này nó này thả thì bé tua chỉ tàu lúc sáng rồi bé yêu chủ tặng cha nó này bé mà tua có thì mà tua chủ số sẽ bộ một tấm mình đó này họ chờ nhiều khơi nữa
cái này cũng nhắc con chồng ai tiệt giờ này hu ý cái là tôi con này sau hu kia nuôi này uốn này chú nuôi đây này uốn đây nuôi đây này hu nè trả là mà li tôi qua là có ta nuôi thì này mà li ôm một gì nè thầu bé hu tôi sao tông ý nè này họ xả tàu cho information là bé li trả nè thầu này họ đó ý chế tụi mình giờ tên này sao tông đời này nông hạt tiệt này họ chơi này giờ họ lựa lấy họ khơi đời nhóc họ từ này bộ tàu mua chỉ là do lìa bé hải tàu mua họ có ít thay đỡ cả bé bỏ hạt tiệt này có thay trả từ thế này cho lựa đã chỉ này khơi đông lo là do wala cá là do lìa trả này chủ món này nó sẽ tông thế này tụi email thế thì chỉ có chơi nhỏ đồ gì in được là thứ bao what I take itตัวนี้เขาเชิญนี่ว่าเขาหลังเดินเป๊ะพอตัวฟิล์มตาเราคนนั้นตัวนี้อะไรนี่ตัวฟิล์มเป็นเจระยะเลยจ้ะเขาฟิล์มตัวนี้จิมมัวนี่เขาเลยอีเจเลยไว้ทันตัวเป๊ะเจเป๊ะถอดตัวเป๊ะว่าเขาหลุดเตี้ยเราจ้องหลุดเตี้ยเป๊ะกอตาเลยเป๊ะตัวนั้นเนี่ยถาตาเนาะเจในตะกั้มเราอีเจอีมาไซส์เขาอีเมลตัวนั้นเนี่ยว่าตัวหูเราอีเนอแต่ในตัวกอที่ในตัวเป๊ะกอเป๊ะป้อที่เขาที่จะเขาไปเคยจิตตัวกาไพ่ที่เขาที่การได้ที่ไหนเนี่ยเขานะเลยดาวสุดเลยเนี่ยยกอไปถึงอย่างนี้นะเขาหูอีเนอเยอะเขาดาวซื้อตาโนจอเลยมีการหลวง utilities นอเจเป๊ะเฉยยิ่งใช้กงเชียว่าเขานอก็เฉยสีเทียเขาดาวเป๊ะเฉยทั้งสุดตัวสีไอ้ก็ซ้อmột tấm ảnh là do rất thôi thu năng từ cái xe đó sẽ được mà họ này tôi khi tôi biết là họ này tôi order là bây giờ mà còn order sẽ họ ý là mà do thống bờ li California nè thống bờ li California đó mà ý nó chia PG tụ tua mà lú company chơi tụ tua là chế bé sẽ được cùng share em vào thằng được company cao đó ý gọi là bảo thì ok giờ thì ít tuần này khác thay trả họ nó chế lấy sát thằng được information đó PG lo li vai ta PG lo là do Comcast lo là do AT&T này ạ tao được cấp nó chỉ là bảo thì ok tôi nên nó yêu khơiถ้าจัดnó lúc share nó như sao khơi nó ở trong lượng nó là chỉ biết thì bảo sự ấy mà hạt cho họตัวน้องđỡ họ chờ lo nếu phải là chỉ chia PG này là do lượng họ lúc cấp này trả lợi nó tôi ý là mà chỉ PGตัวđó chứ mà ý tôi chỉ information number bây giờ thì thầu là một request rồi họ ý là nó chỉ là mà lia xa đó họ PG nên mà lia cho một quan này bây giờ nó là lúc receiver đó nó là rất là cho signal lon the lúc transmitter này lúc box bắt tắc mất chuyện đó này thì nó tụi nó tụi receiver thì cứ một qua sẽ cho xài gas này khi đi chả nó thì cứ mất cho flight nó thò đó họ chơi cũng theo signal rồi thì bỏ thì ok cho xài cho gas pipe này khi đi chả là thôi khởi giờ thì bỏ rong rồi nhắc họ từ ok How do you know it's in there? Đó họ cũng chưa họ signal nó này ạ. Mấy họ signal nó như thế này thế, mấy tu error nó chỉ do thì thằng thứ muốn trả trở nó đã li ở cho, tại nó chỉ những cái tên này nhỏ hậu nó sao? Chỉ trong này họ metal detector nó ạ, là do họ chỉ detect chỉ những cái vừa thì ok, giờ thì có thâu lớn nó chỉ tu error nó thâu lớn thế nè, chỉ có đặt tao mỗi lúc tu receiver nó là tu pan nó đặc cái là chọn nón đá của tụi eo nhóm nón đá nè, chỉ là tụi eo nhóm nón đá chỉ sẽ to thì này nhóm nữa nọ là, ok, tại nó chỉ cú chơi thì mấy kho ít tiền chỉ tiền là sao chỉ về mà đặc cái là cua sẽ to confirm thì khó cú cò lo cho cú chỉ nó này khó
cho xài phá tiền nè. Okay. That's pretty much the line right there, I believe. I don't think we'll be going. Yes. Yeah, I'm just confirming the main right now because service is coming over here on this side. So, okay, 3. Okay. Chị cho xài gas nó chỉ ní lò lên nó, họ nói có pipe lò nhấp bên nó, chỉ cho xài gas pipe nó chỉ lò được, có main gas line nhấp bên nó, chỉ ní lò từ lên nó, chỉ có mặc có đó. Material this is? And this is steel. It is all 3/4 inch steel. 3/4 inch steel. Yes. Okay. Okay. Lý nó ta chỉ cứ dùng cho nó là chỉ khó ta cứ cho fly nó là sao khó chơi cứ chỉ nó khó để cũng thiệt cho bé chỉ những một trở li bé học friend này nhở bé học friend thì bé chấm map nó chỉ cứ bỏ để giờ nó giờ khỏi cũng thiệt lợi nè. Hay cho tôi ý là do lựa cho PG&E programs á và bây giờ muốn chơi cái thứ đó. Giờ thì nên sắp bóng đầu chắc họ lấy thằng nó chỉ nên mua đồ là họ website call www.call811.com chỉ nên thiệt tàu more information đôi chẳng đôi giả cho họ thì nên khởi lý trả thế yêu submit thì cái lý trả. Thầu là khi này nè cho xử lý tu mẹ ở lại khi này nếu cô yêu nhau lên đó tao có plong núi mà li plong một nếu cô yêu plong một thế cô chia nhau là tao một li có plong núi gì mà li một được họ bé cô chỉ bảo hai tiền này yêu ôn tư kề có plong núi mà li plong là cô yêu khó trong hình cái người là cho ra này cho nhà cho chỉ trong số tụ và này sai cái program nó thì bây giờ có này trong số tụ hồ gì ý ổn định này cái này có dùng ý có program đó sư nhiều bắt đầu này ổn định này yêu cái đó họ thì ý trả nhà này chỉ bảo này chỉ này họ khởi đầu bây giờ utility sẽ yêu họ tới mình lo cho họ nó đó này nhà này mà đã chỉ là hồ đồ PG&E tôi sẽ tông nhà ý gì bùa cha bảo bé chỉ son sẽ bảo nông đâu cho họ làm gì hồ đồ bé nè giờ để bé hồ tôi đâu họ PG&E bé chỉ bảo lù mẹ cả này bé bảo lù mông xin à rồi nàyผมว่าจะที่หนึ่งbảo lù mông ba tao bé mua mà giờ để có hồ đồ ý giờ đểอยู่này chỉ bảo lù mông nó là này hay đồ lợi để này tống cái tuầnนึงbảo lù mông nó chỉ lấy chung chỉ có tới tuầnนึงlọt xài lù hay lọt bể lù đó này có nên cái xe trong thế tao chắc nó giờ thì này khơi cá tên đời cho xuống chân tông nhớ rồi nha cá ba chỉ to để giờ khơi một trong to thì có nên chọn chọn một đôi gì ý ổn tên này khơi có lộc phua thế đầu tôi mai ta nên cho nên mà đi khơi tuần tí nè tôi khỏi thì này chỉ mai giờ trái như cả hai họ tơ này cho cả hai này chỉ được cùi một cái mèn trâu lú trẻ chỉ đi như đi mua đá chỉ là có thu một trâu ý có lộc ba này tuần tí là mỗi cái hôi từ sáu tông nhau họ cá họ nó phải đi chi rồi
is Elisa Zhang from Sacramento Voices. Today you'll meet one of the most popular Hmong novelists in the United States. Many of his books has been adapted to different school districts, such as in Minnesota, Wisconsin, and California. He is also a teacher at Luther Burbank High School, where he helped develop the first Hmong literacy course throughout Sacramento City Unified School District in California. His work has completely transformed the Hmong literacy into a world language. Hello, Patrick Vang. Thank you for being with me today. First of all, I want to ask you, what have you written so far? First of all, thank you for inviting me to speak with you. So far, I have 6 novels and one Hmong textbook. And for your novels, what genre novels do you write about? I focus on romance, mystery, and lately I just finished a murder mystery. Oh, okay. And when will it be coming out? It will be coming out in November this year, yes. When did you decide to want to become a writer? Well, you know, back in 2006, when I write my textbook and I see that Hmong, we have a very limited resource. Mm-hmm. And also, as a young kid, I always loved to read and to write, and then that inspired me to become to want to try see how good I am. Mm-hmm. So what made you finally sit down and decide, I'm going to write this novel? I think that one of the reasons why I decided to do that is because, number one, I think I want to measure my strength to see how good or how bad I am. At the same time, I just want other people, like Hmong people, to read our novels, and maybe some other people have a chance to read our novel too. Yeah. Where do your stories idea come from? Basically, it comes from the Hmong communities, Mm-hmm. the Hmong faces, Hmong history, Hmong culture. All my novels are based on Hmong events and based on Hmong stories that people pass generation to generations. Yeah. So tell me, where or how did you learn Hmong? I started to learn Hmong when I was about 5 to 6 years in the refugee camp back into 1975. Yes. And how was learning Hmong over there like? It was easy for me because number one, I possess a good foundation of Hmong already. We speak Hmong every day, so it's easy for me to read and write Hmong back then, yeah. So you say you are a teacher, and so for now, how is it like for Hmong students to learn Hmong now? I see that there's a challenge now because a lot of our students come to us, they don't speak Hmong, Mm-hmm. they don't write Hmong, they tend to speak English only, so it's hard for them. And even though they have a good foundations, they don't practice every day, so that I see that sometimes this is very challenging too, yes. Yeah. Mm-hmm. So what is the hardest thing about writing Hmong or writing your novel? I think the thing that's writing a book is going to the details. Mm-hmm. The real detail is to inspire people. It is in the detail, is the story itself, and then you have to really look careful about how you want your story to go and to end, and to create some suspense, all this, and these are the challenge. Yes. With all the novels that you have written, what is the message you're trying to get out there? What is the message you're trying to reach out to your readers? You know, every book has its own message, but I think that if you read a romance novel, it's for you to know to care, to love your other significance better. Mm-hmm. So, for example, one of my love novel, it's to send message to people that, you know what, we need to love each other. We need to learn how to love each other. Yeah. Do you have anybody, or do you have something that inspires you to keep on writing? I think it's myself. I just want to see how far I can go, Mm-hmm. how far I can write, and another thing that inspired me to write, it's my readers. I have a lot of fans, and they are looking forward for the new year. They come to support me to buy the books, and that keeps me writing. Yes.
You, out of all your novels, which one is your favorite? And can you explain a little bit about your novel that you really, really like? I don't really have a preference, but the one that people like a lot, and I kind of like that one too, is the first one. It's called Du Telu. It's a historical novels based on a true story about coming to America. You know, the first wave of Hmong people, they come here and they suffer, how they went through the welfare systems, you know, and this thing, I like to write things like that, so the young generation, that when they read that, they learn from that. And this book has a lot of, I have a lot of readers that like this one, yeah. Last thing, why should people pick up your book and read it? Why is it important to read your book or your story? We are Hmong people, and then we should read more. Even though we read other novels too, but it's important to read our Hmong stories. And number one, you're gonna improve your reading, you're gonna improve your writing, you're gonna improve your speaking. At the same time, you learn the story, you learn the history of that, and because it's written by a Hmong person. So I think it's important. All right, thank you very much for your time, Patrick Vang. No problem, it's an honor. Vang was born in the northern of Laos. In 1975, after the Vietnam War, Vang and his family migrated to the Thai refugee camp. They then resettled in France. In 1990, Vang moved to the United States in hopes to pursue their American dream. Vang is now a husband and a father to 3 beautiful children. He loves to write and plans to write a Hmong novel every year for the rest of his life. Nhà rong telling to the Kuya Elisa Xiong from Hmong Report. Kuya Johnny Munji itu Hmong special guest. Niya itu novelist. Then Niya itu Hmong writer. New your books that you show very touching. Do biết your younger generation, thế biết your older generation. Hãy cho your cái thấu ưu thế that she not modern days. Nhà rong Patrick Vang, cái cô Minji, why got start to write Hmong novel? 我就个就古段佢個書頭啦啲，我就古說Hmong novel，古說Hmong novel 就好古晒啲俾Hmong mua，俾啲組織或者俾啲單寧，俾啲根據啲就根據嘅種類，而係當冇手寫嘅，啲咪啲咪用嚟啲嚟包，就好俾Hmong luôn能睇嘅。一陣係到一陣先至頭陣嘅大嘅大根據嘅紅大嚟，所以佢啥冇手遮嘅那一嚿啊，一跌到一跌啦，啲嘢讓當到個背地面做乜嘢嚟？啲嚟倒影，啲個嚟啲嚟包啲，望路能睇啲望路能大是用內容嚟講，啲個望啲包啲，趁大是攞背講當到背手走嚟講啦，佢個名字說有不個手要做得住。就幫到古手走啊，冇我俾人，我人攞些人一日古手走幾時路，第日我人手走 mystery 啦，先 ghost story 啊，單寧夢就單寧大啊，係就夢就單寧大，啲啲學前經攞出嚟就，單寧先，要就寧先路，
Vì cha có sao becoming the writer. Cú sa và đầu mũi thu cứ xong đó họ thì cú sa thì bên mong chỉ muốn đào thì bên mong chỉ mua chỉ chơi tụ sẽ cú sa mua khả năng lên nhục hơn cái đó cú sa muốn sâu chơi thế tới cho đợi tê cả lên hướng tê mình nhọ tê dùng thâu dùng ta là dùng tê mình nhọ tê li bao tê dùng nhẹ dùng chỉ chơi ra đấy chỉ được dùng còn chỉ chân cho bây giờ mong cả bây bao tê nhá bây cũng mua cho cứ xong tới vậy rồi tê thế cái sau bây giờ thì nhảy tiền rồi tiền ta bây giờ ta chúng mua đó chỉ có bây khởi chơi vậy đó chỉ tiền Có chơi story giờ bây giờ thì about có là about linh từ có bao là giờ lý cha có chơi story generate from có từ có là lúc cái là lúc dùng nông cái thế anh chỉ và nãy chơi ya nãy chơi ya อยู่ bỏ nhau อยู่ lúc nãy chơi ya อยู่ lúc nãy thâu lọ thếกูเชียอยู่รุ่นนึงตันđó thì mà ít tu cứ son đạo thế ít tu cứ hùng con là mà cái anh chủ tao số mấy chơi thế à thì sự yên bảo mình mẹ thì cái sau bên dưới thìว่าอยู่ใหญ่อยู่ปอดthếอยู่bao容易在的sau领导เขาจริงๆเราจะ只cứอยู่son đạo呢就因所以呢因就没争thế màอยู่cái就cứ son đạo一个就三sau领导来定年年sau领导来这里3年thế có sao thì bố mong read có cho book lo bây giờ mong community bên nhảy có cho book gì rồi đi cũng sao kểว่ากูที่มัวตอนช่องนะมากูป่าตอนที่ที่นึงเลยthấu mà chỉ chung mua thì tại sao nóiที่นึงเลยปีจบกูค่าthế chọnตอนนั้นที่นึงกูอยู่ห่างthếเขาchỉ chẳng lo chơi cho gần đó làกูอยู่กูchọn tận tàu hàng xử lý Minnesota Wisconsin thế hôm nào làกูอยู่กูchọn tận mu rồi cho tôi gần đó là nhận thế rồi họ là bảo tàu thìกูจะอีตัวtrong vấn đề này mà có bộ ít con change regarding to bây giờ mong student là bây giờ mong thinking about reading and writing có change làกูchỉ bảo thì mà lúc đấy tên là bảo cho rồi nó bị xử lý thì thấu mà lấy vào movie nó đau ya có bảo thì này cho mình movie thì bảo cho rồi yaกูsao thì cho cái nhận tới thì cho cái xong đó thì thấuกู接些的原因lúcนั้นnhà tận để bên mua thế bây giờ chủ tàu nên để bây giờ là chỗ tàu lúa hành nên nhớ tới chuyện đó lúa hành nên nhớ tới chuyện đó mà để bỏ là một họ tiền là gái phong tàu thế là gái phong tàu vậy rồi họ là nhận tới thế đó thế là xong tới thế đó bây giờ chủ bên mong community làกูsao cái bên đó thế bây giờ là nhận tàu là thếกูcho cái bộ số ít không mà giờ thì thầu lên không biết gì chỉ bây giờ thế bây giờ không giờ thì bây giờ movie thế giờ tao đợi ta nè thầu trong nói chỉ thầu nó bây giờ li chân chơi đấy bây giờ là mấy nhà rồi thế thầu có show có cho story là có show có cho writing có tiền có nhiều cha đó có ít có nhiều đó cũng mà giờ họ và适合thế là làm thế đâu适合là muốn giàu hơn đấy thế thầu như thế đâu适合ta nên mà ít có nhiều mà giờ họ thì có giờ tao muốn làm mà rồi cho kỳ và làมีการแต่ใน details นะการมันจะกี่ก็จะโชว์แต่ original เวอร์ชัน original là sự của original ตัวหนึ่งอย่างในที่เนี่ยนั่นน่ะoriginal ตัวหนึ่งอย่างในที่เนี่ยที่จะด้านหนึ่งเนี่ยก่อนที่เรามั่วเช่าชี้ถอก่อนที่เรามั่วเขาปีที่เขาสอบมันรุ่นด้ามมันเขาถอนั่นน่ะ For the next 5 years how do you see yourself law how do you think you are going to be กูใส่เดียที่ช่องต่างๆเนี่ยกูใส่เดียแต่ฉันก็ต้องมั่วเจ้าพนได้ชาพนได้เลยที่ช่องต่างๆเนี่ยกูใส่เดียกูมั่วเลยปล่อยที่พนได้จีเดียกูเจอเชื่อเดียถอดที่เนี่ย包กูรอที่ช่องต่างๆเนี่ยเดีย所以กูเจอสิ่งมั่วอีช่องกูใส่แต่อีพนได้ก็เขาgo ไปเจอพบก็สา show in ก็ lifetime กูใส่ว่าเดี๋ยวกูใส่ช่องตอนนี้กูโชว์เตาอีก包些แต่กี่จุดสิ่งที่จะได้ใช่ไหมกูใส่ช่องตอนนี้กูโชว์เตากูchia sẻ thì tôi cho nhận là lấy trợ của khá lì và nên không nhận nó thế cái của mình chỉ cho 6 books có show about giờ đã chỉ cho đóกูshow đó là tấtพอnày tấtพอmua luôn bề mua cũng mới chỉ luôn mới tiền tu trả tiền luôn giờ cho bên luôn mong luôn nên xin luôn xin trả thì dân từ từ tôi rồi tới cho nó bây tôi tới cho nó bây chọn nhìn bỏ lấy trả vậy thế cho ý cô lần đâu rồi rồi vì cái tay chơi tụ lần đầu tôi chỉ tao tụ lần gạo vậy
chỉ phao ít tuần ở luôn tu nó chỉ phao chùa phao tu chạy tới luôn nó tu luôn nên tu tới cho nó là bây giờ thì trong này đặc khác một tí đặc khác một chín thì tụi nó có đặc khác một chín tụi nó có bây giờ trong đặc khác nha phao ít xin năng xứ này phao cô số cho应该luôn có luôn đâu rong nhất là hồ lưu vắt thắc bò là lưu vắt chua nè lần có lần đó rong thì mà lấy trong mong tôi nhìn này tụi nó có lại mong tôi riêng tụi nó có lại mong sao cái trái bây giờ ví dụ riêng tàu vậy thì lấy tôi riêng tụi nó có lại cú lưu hai phía sau nó mà có sau cho rong cho phe này bên mong luôn nâng có bên cờ tàu thì khó rong chỉ bên cờ khó phe bên bỏ chơi mù cả bên sẽ chọn tàu hai nâng tới cho nó khá nè. Okay. Thôi số ít phong từ bí sâu lý cha. Cô sai thì thấu cho lý cô mà cô số ít phong từ mà vấn đề của bí mà trong này để đua cô mới có họ lo tài à. Chỉ thấu cô sâu chỉ có mạng gam đâu chỉ có mà vô tí trong sâu thì vô lý nào vô cỏ để đua nó có thì trong trà này. Rồi tao mua lú rừng mua thì cô phong từ nó cô cho sẽ được một khó tư thế cô cho sẽ được một gà cho kỳ lý trà nè. Còn nó có chân chân. Chị có chỗ bước có thể có show đầu po bước cứ khi của mình chỉ bảo có chỗ bước xíu. Po này cũng muốn tìm luôn bây giờ tôi trả tiền luôn. Giờ cũng thích tháo po của show tại po này tại trong ở phải gì. Giờ cho ý khu lần có lần đầu thì hay cho bên mong luôn nè mà. Xí luôn nhá thì dân tự do thì xin dạy tôi ra thế cho nó. Tôi ra thế cho nó bên mong luôn nè cho nhẹ một lý trả. Họ nói khi tao rồi cho tôi luôn sai luôn thế cho nó thì thầu lên những phần tài liệu bao thì bây giờ sẽ thấy là bây giờ nhiều lý cha chưa có bây giờ nhiều thì chỉ bây giờ lòng bây giờ chủ chỉ cái lý kế trai đã khổ tới mua lười hại nâng thà lý thế rồi còn nói khó chỉnh chỉnh chỉ phao ít tuần ở luôn tu này phao giải phao đó thì phao cho tọt các bây giờ lúc xong mà tụi lần đầu đã các mù đầu thay thế thì đã các mù chi thì tụi lần đầu chỉ tàu chẳng nhớ tòn ở liệt không chỉ có nơiเขาra đang nên cần tới phao gì phaoที่ไปกูชอบphao lúc con thằng ba ít phao lần có lần đầu sẽ rong thế thì xí mà chỉ mong chỉ tụi lần có tao ta xin anh nhé chỉ thoát sự chỉ lấy lúc con thằng ba mong rằng tao thì thầu lúc con thằng ba có chỉ lấy mà con thằng ba thì có thằng đa á chỉ đặt ra lọt chơi từ tụi lần đầu sau đó này ra mình kểเป็น ghost story phao tận đây phao cũng muốn tìm lên về ý xin anh sư giờ phao nhỏ đầu ra đến nâng nhá rồi vào lòng chơi lần có lần đầu rồi trong lấy tôi muốn tôi lần có gì mua lại và món nữa xe nữa vật chơi à xe vật trả tôi lần có là còn nếu khi tao thì bên mong bên thì chịu kinh nghiệm trong cơ thì chỉ ít cũng chỉ trong cái thế ít chính ra những bên chân trái thế thọ bên những phần ta bên bao thì khó trong bên khờ khó phê cả bên bỏ chơi mù especially the chân trái cái tôi tranh tại trên nó có lấy tiếp bao giờ phần này luôn này giờ mua ở gia đình này nhá đó họ mấy ít phao giàu ít ra giờ nâng đại xe ít ra giờ tuần có lần đầu trong thì xí mà chỉ tia xí vậy thì chỉ xí vậy thì tuần đầu cần đã了thì mua chơi xí trong họ ít ra giờ mua cũng mua tiền bên để hôn trả tiền mua chính正的hôn trả tiền要出息的几啊包括两个人都是认为来洗可能呢来洗谁帮我点了呢phao完之后要phao tại trong ta nó要phao ít khu lần có lần đầu và gia đình này chủ yếu nhất là long tránh要ít tu lần có lần đầu ít tu lần có này tu lần đầu ya ít tu cho thầu biếtตัวอย่างนี้ตัวตรงนี้จะหัวใจแต่ซื้อพี่เราจุดๆนะจีจุดอย่างนี้กินทองไม่tu lần đầu thì tiền àอย่างนี้กินhay mấy công việc thì tôiอยู่ในที่จริงso领导碰到一泡狗天人天狗上的梦的碰到一泡被吸引到，然後最近就係就最近就因為你可能你估吸引到係啲chị thằng thọ có chọn tới có show which one your có họ favorite là which one your cho tiếng nhẹ nhẹ chấp lời
头一手这边手例如这个这就准备考有年的是嘛ที่หนึ่งเนี่ยเจอเนี่ยจะรวมมาแล้วเนี่ยจะด้านหนึ่งได้อ่ะจะ go story จะเรามาแล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับลูกจะกูพออีพอกูสาจะ popular ที่หนึ่งยืนต่อให้มีมาจะพอวันดูจะเต้นรู้เนี่ยแต่ก็พอน้อยจะไม่พอจะเรายืนต่อแต่ก็ที่เช่นเราหายใจรู้หนึ่งว่าชิลูชินเนี่ยที่ยังเธอทอตัวรู้ได้ชนะจีแล้วยังจะทอรู้เช่นน่ะแล้วยังจะเชื่อเกิรู้หนึ่งเขาจะเชื่อเรารู้หนึ่งนะอย่าไปมองรู้หนึ่งเกียร์อย่าแต่ที่หนึ่งสารใหญ่ก็จะเบิกเราที่หนึ่งสารป๊อกเจ้าก็จะเบิกเราอย่า contact ก็เลยจ้ะแล้วมูใช้กูเราชิมูเยอะต่อหัวกูรู้เว็บไซต์ว่า www.payamong.com แล้วต่อwww.payamong.com โชว์ลมห้องสิเราชิหูสาต้องเรากูเจ้าอีเราreg สุ่มเปล่าจบเปล่า reg สุ่มเปล่าจบเปล่าจีก็ปุ่มมัว else ให้เรา everybody else เนี่ยตัวเจ๊ใช่กูใช้ตรงนี้เป็นเจ้าเนี่ยวันนี้เนี่ยกูจะทุ่มใช้อย่างต่อที่นี่ส่วนตัวเจ้ากูกล้าเจ้ากูยันได้ที่ช่องเชียนกูไม่พอได้ตัดเชียนเนี่ยกูตีลูกเบย์ที่ลูกตีชาที่ว่าได้ปันเต้าอย่างนี้ถือสารอย่างนั้นล่ะจนที่กูรู้ที่จะไปเจอที่ถอดตัวป้ากูเนี่ยกูอยากตัวเศร้าสิเจอย่างนี้จริงอย่างจริงมันนุ่งไปแล้วอยากกูเศร้าตัวที่ปวดแต่คนได้เลยอย่างนี้จริงอย่างจริงมันนุ่งไปเลยกูถอดเจอในตัวป้ากูเลยใช่กูแค่พอจะเจนกูสาวเจอเนี่ยจะสัตย์เดียวเนี่ยจะตัวเนี่ยชีเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยกูจันได้เนาะกูเชื่อเด็กที่เขาเนี่ยกูจันได้อย่างนี้กูจะชอบเนี่ยกูว่าจนนั้นต้องประจำแล้วก็ Patrick Vang